Ngày mới với tôi bắt đầu bằng những guồng quay hối hả của cuộc sống, với những ước mơ dự định cho riêng mình. Và tôi vừa hoàn thành được một giấc mơ, đó là đưa hai mẹ đến thăm nơi làm việc và được cùng nhau đi du lịch. Tôi sinh ra và lớn lên từ miền quê Nà Háng, Lạng Sơn, bao quanh là núi đồi nương rẫy. Lấy chồng rồi sinh con, được bố mẹ chồng, được chồng thương yêu hết mực. Tôi vốn nghĩ mình là cô gái may mắn nhất trên đời. Thế nhưng hạnh phúc bỗng chốc tan biến khi chồng tôi bỗng một ngày sức khỏe yếu dần và rời xa hai mẹ con mãi mãi. Bác sĩ bảo là trong người anh có nhiều bệnh nữa, có phải là mỗi cái suy thận kia đâu ấy, anh yếu quá ấy, cũng thương lắm. Lúc đấy cho bệnh viện cứ hỏi bảo là nếu mà anh còn yêu em ấy thì anh nắm tay em thật chặt. Xong anh ấy cũng nắm, lúc đấy anh chỉ biết nắm tay. Tôi đau một thì mẹ sằn, mẹ chồng tôi còn đau gấp 10. Khi chỉ trong 2 tháng mẹ mất đi 2 người con, một người con trai cả là chồng tôi và một người con trai thứ mất vì tai nạn giao thông. Có lẽ cuộc đời đã lấy đi quá nhiều của một người cha, người mẹ. Trong ánh mắt mẹ hằn lên nếp nhăn của thời gian, những giọt nước mắt đã cạn khô vì tận cùng của đau đớn và mất mát. Khi giờ đây gánh nặng kinh tế dồn hết lên đôi vai gầy của mẹ, vì 2 trụ cột chính nay đã không còn, và vì bố chồng tôi mắc bệnh suy thận, không có khả năng lao động. Và trong khi ước mơ được làm cô giáo đứng trên bục giảng của tôi và em út thì vẫn còn đang dang dở. Một lần nữa gắng gượng để vượt qua nỗi đau, vượt qua sự nghèo khó, vượt lên cả những lời gièm pha của xóm làng, mẹ vẫn tần tảo nuôi 2 chị em học hết cao đẳng mầm non. Ra trường và đi dạy được một thời gian, nhưng đồng lương ít ỏi, không đủ để tôi trang trải cuộc sống, khi căn nhà thì ngày càng xuống cấp và chi phí cho con trai gia bảo thì mỗi ngày một nhiều hơn. Một lần nữa, mẹ lại động viên tôi đến với Samsung với mong ước về một tương lai tươi sáng hơn. Tại đây, tôi được làm việc tại bộ phận injection của nhà máy Samsung điện tử Việt Nam Thái Nguyên. Được hòa mình với công việc với những đồng nghiệp đầy trẻ trung năng động, với sự chỉ bảo tận tình và sự quan tâm của các anh chị quản lý. Cuộc sống cũng vì thế mà ngày càng ổn định hơn. 10 năm làm dâu mẹ sằn, chưa một lần mẹ nói với tôi rằng mẹ yêu con, nhưng tôi biết sâu trong lòng mẹ thương tôi đến nhường nào, và tôi chưa làm được gì để đền đáp cho mẹ cả. Mẹ nói mẹ thích được đi ngắm biển, được thấy thế giới ngoài kia có bao điều mới lạ và tươi đẹp. Mẹ vẫn hay tâm sự với tôi rằng nếu như một ngày nào đó có thể, mẹ muốn đến thăm nơi con làm việc, thấy nơi con ở mỗi ngày để mẹ yên tâm hơn. Và rồi ngày ấy cũng đến, khi công ty đã dành cho tôi một món quà bất ngờ trong chương trình Ngày hội gia đình. Chẳng hết mấy lời mẹ ru. Chị đến với Samsung cùng mong ước về một tương lai. Các bác vừa được theo dõi một vấn ngắn, đó là câu chuyện có thật của một bạn sinh viên hiện đang làm việc tại SCBC.
Đây có thể coi là một món quà đặc biệt mà chúng con muốn dành cho nhân vật đặc biệt này. Đó là bạn Vi Thị Châu, là một nhân viên của SCBC. Và các bác thân mến, lúc này đây thì con đang có mặt bên cạnh nhân vật chính trong clip vừa rồi ạ. Thân mến, thì con chị đã bao giờ có ước mơ là được đưa bố mẹ của mình đi du lịch chưa? Và chị đến bây giờ thì chị đã thực hiện cái ước mơ đấy chưa? Chưa thực hiện được. Chị cho thân mến cái ước mơ ấy của chị có lẽ là sẽ không còn xa vời nữa. Chị Châu có thể nhắm mắt lại được không ạ? Chúng em sẽ dành tặng chị một món quà rất là bất ngờ. Tuổi xuân vì con nợ mẹ những chăm lo tháng ngày, nợ mẹ bao hy sinh để con trao lấy ước mơ. Mẹ là ánh sáng của đời. Rất bất ngờ gặp con dâu và xúc động quá, không biết nói thế nào được. Con dâu ơi, cố gắng lên. Ở nhà có công việc thì bố mẹ chồng lo, con cứ yên tâm công tác. Nợ mẹ cả tuổi xuân vì con, nợ mẹ những chăm lo tháng ngày, nợ mẹ bao hy sinh để con trao lấy ước mơ. Mẹ là ánh sáng của đời con. Dù đã có những biến cố xảy ra, nhưng tôi biết tôi vẫn là một cô gái may mắn. Tôi may mắn vì vẫn còn gia đình luôn yêu thương tôi. Tôi may mắn vì có một công việc tốt, vì luôn được lãnh đạo và đồng nghiệp quan tâm. Tôi nhất định sẽ cố gắng và nỗ lực nhiều hơn nữa. Dù dòng tố khó khăn đã qua, mẹ vẫn dõi theo con dâu về thì bố mẹ cũng nhắc nhở và thương con dâu. Mẹ thương con dâu lắm. Thì con dâu cũng yên tâm làm việc đi. Con gái ơi, cố gắng lên nhé. Con cứ cố gắng làm việc nhá, có dịp mẹ ấy còn đi chơi một chuyến. Mẹ con nhớ mẹ lắm. theo biển trời là nơi chốn quay về bình yên. Trái tim mẹ tựa như biển trời là nơi chốn